Today I'm here again with our senior consultant Nga. Hello mọi người, hôm nay Nga đang ở công ty với cô Cheryl là chủ của chi nhánh công ty Saladmaster ở Tây Úc. And today we'll show you how to make crispy fried chicken without a single drop of oil, without any salt as well. Hôm nay chúng tôi sẽ chỉ cho các bạn cách thức làm gà chiên giòn mà không dùng dầu mà cũng không có ốp nêm nếm, không dùng muối. But of course you can marinate if you want to skin on. This is with bones because we want to show you it's cooked to the bones without any blood. Tuy nhiên nếu mà quý vị muốn nêm nếm gà thì cũng không sao. Chúng tôi dùng gà có xương tại vì chúng tôi muốn cho các quý vị thấy là nướng trong cái chảo này nó sẽ nấu thấu qua cái xương luôn, nó sẽ chín trong phần đó. Okay, so we're going to use our electric skillet, but of course you can use any frying pan on the stove top, one of our stovetop cookware also is okay. But the good thing is in here we can set the time, temperature and forget about it. Hôm nay chúng ta sẽ dùng cái chảo điện của công ty là cái EOC. Thì cái đặc điểm của cái chảo này là mình có thể đặt đồ ăn vô và mình có thể điều khiển cái nhiệt độ, cái thời gian. Chừng nào cái thời gian nó hết thì nó tự động nó tắt. So the first thing we need to do is to heat up the cookware for about 5 to 10 minutes at 230 degrees Celsius and do the water testing. Trước nhất là mình nên khi mình dùng thịt sống đó, mình chiên xào thịt sống là mình phải làm cho cái nồi nó nóng lên trước. Thì mình đặt lên là 230 độ C, rồi mình chờ cỡ chừng 5-10 phút. Thì sau khi đó mình lấy một chút xíu nước mình phúng lên đó. Thì khi mà quý vị thấy mà cái nước đó, nó chạy vòng vòng vậy có nghĩa là cái chảo nó đủ nóng rồi đó. Thì lúc đó là mình sẽ đặt cái thịt thẳng lên, không có xịt dầu gì hết trơn luôn. And let's put the chicken. Mình sẽ để cái gà xuống, cái phần xương xuống cái chảo trước. Rồi cái phần bên đây thì mình sẽ nướng trong vòng 15 phút. Sau 15 phút thì cái gà nó bung lên. Thì sau cái đó mình sẽ trở qua mình nướng thêm 12 phút nữa thì lúc đó nó sẽ xong. And let's just show them that in the beginning actually we use one with skin and the rest without skin. But I just want to show them it's not a non-stick cookware. It will stick in the beginning. And if they can see closer, there's a lot of oil coming out of the chicken. So instead of adding extra oil, we're removing the oil out of the chicken. Quý vị thấy là cái chảo này không phải là cái chảo không dính. Thì ban đầu nó sẽ dính một chút xíu. Nhưng mà quý vị thấy từ từ là mình mới đặt nó lên cái mấy phút thấy cái mỡ nó ra không? Mặc dù mình không có dùng mỡ trong đây nhưng mà cái mỡ và cái sự béo của con gà nó sẽ làm cho chín cái miếng gà. Sau khi đó tất cả những cái mỡ của gà nó được rút ra thì khi mình ăn cái miếng gà chiên trong cái chảo Saladmaster nó rất là tốt cho sức khỏe và nó không có để giữ lại mấy cái vết béo mà có thể đóng trong cái protein của mình. Okay, so when you fry, always remember you have to put the lid a bit open like that, so it will leave the moisture out of the cookware, so it will be crispy later. Đây là cái món mình đang chiên giòn thì cái cách thức khi mình chiên giòn thì mình phải để cái nắp cho nó hở hé một chút xíu. Tại nếu mà quý vị đậy nó lại vậy có nghĩa là mình đang dùng cái này giống như một cái oven thì cái hơi nước của trong cái gà nó sẽ làm cho cái gà nó mềm đi. Thì mình để nó hé vậy thì miếng gà một chút xíu nó sẽ khô, nó sẽ giòn rất là ngon. And then I set it at 15 minutes because it has bones, so it's a bit longer to cook. 15 minutes and 12 minutes other side. Yeah, giống như nãy Nga đã liệt kê thì mình nấu bên cái phần xương 15 phút. Rồi sau khi đó khi nó bung lên nó chín thì mình lật ra 12 phút. Nếu mà mình đang nướng mấy cái miếng gà phi lê thì có thể mình cần chỉ 10 phút cho một bên thôi. And also I want to emphasize because we did not use any oil, there's no splashes of oil everywhere, so it's not messy and it helps a lot of people with high cholesterol and high blood pressure. Khi mà mình chiên bằng cái nồi Saladmaster tại vì mình không có dùng dầu thì thật ra mình không có sợ là cái dầu nó sẽ bắn, nó búng lung tung hết trơn đó. Thì khi mình chiên cái cách này đó, tất cả những người mà bị cao mỡ lộn máu là cao cholesterol hoặc là bị cao áp huyết, tại vì mình không có dùng cái phần nêm thì ăn nó rất là tốt cho sức khỏe. Okay, we'll come back later once it's ready to be flipped. Cảm ơn quý vị. Sau 15 phút Nga và Cheryl sẽ trở lại đang chỉ cho các quý vị cái cách thức mà mình trở miếng gà. And we're back because the timer is now off. So after 15 minutes, this is how it will look like. Ready to flip. Hello quý vị, sau 15 phút thì cái nhiệt độ và cái trụ này nó tắt điện. Thì cái miếng gà của mình nó đã chín một bên. Thì bây giờ cô Cheryl sẽ trở
Wow. Look at that. Cái miếng gà nó còn mềm, còn xốp mà nó ra vàng một bên. And it's very moist. Yeah. This is what I really noticed. You keep the moisture. Cái miếng gà nó không có bị khô, và mình đã thấy là có dầu, and there's a lot of oil in there that's been extracted already. Có một số lượng dầu từ cái mỡ, mặc dù mình dùng gà không có da mà nãy có một miếng có da đó, mà bao nhiêu đó nó đã cho ra rất là nhiều cái phần mỡ. So now I turned it on again for 230 degrees, the temperature. And then the time is for 12 minutes, so 27 minutes total cooking time. With bones, without bones, it's just gonna be 10 minutes each side. Thì nhắc lại là cái nhiệt độ là 230 độ C, và cái phần bên đây đó thì sẽ nướng 12 phút. Thì cái thời gian tổng cộng mà mình nướng cái miếng gà có xương là 27 phút. Nếu mà mình nướng gà không có xương đó thì nó cỡ chừng 20 phút là đủ rồi. Also, I want to point out, you can use metal. Metal to metal is safe because there's no coating, just like other ordinary non-stick cookwares. Trong cái nồi này rất là đặc biệt, tại vì nó không có một cái lớp mạ bằng không dính, hay là một cái mạ bằng sành hay cái gì đó đó, thì mình có thể dùng những cái dụng cụ metal hay là inox ở trên, thẳng trên đây luôn, không có sao hết trơn, nó sẽ không có tróc ra. Okay, after 12 minutes we'll come back. Ok, sau khi 12 phút mình sẽ trở lại chỉ cho quý vị thấy cái gà đó đã chín ra sao. And after 12 minutes, this is what it looks like. Sau khi 12 phút mình trở lại với cái miếng gà của mình đang chiên giòn thì nó đã chín rồi. Wow, rất là ngon. Thấy này là Yep, very moist. It's brown without any oil. So crispy fried chicken without a drop of oil. How good is that? cái miếng gà này khi mà chiên thấy hai bên đó quý vị, nó vàng, nó giòn, mà Nga cảm thấy là cái độ ẩm của nó còn ở trong đây ấy, thì nó sẽ không có bị khô cái miếng gà. Mình không có dùng một cái giọt dầu ở trơn, nhưng mà look at how much oil is coming out. Nhìn cái dầu trong đây nè, rất là nhiều. Mình có chừng 1 đến 2 muỗng cà phê dầu. So one cooking, 4 pieces of chicken only. Imagine how many times you fry in a week. Imagine if I fill this with chicken, like 8 pieces of chicken thigh it can fit. How much more oil we can get out of the chicken. And we did not put any oil. It's just the natural oil from the chicken. Cái này là chỉ sau khi một cái thời gian mà mình nấu 4 cái miếng gà đây, chiên nó, mà mình rút ra được bao nhiêu cái dầu. Quý vị có thể tin tưởng là trong vòng 1 tuần á, nếu mình ăn gà hay là mình chiên á, dùng dầu 3-4 lần á, thì bao nhiêu cái dầu này nó sẽ vô trong cái cơ thể mình, trong cái ven tim mình á, thì nó sẽ làm cho cơ thể mình nó bị nhiêu nhược, và những cái ven tim nó sẽ đóng lại, có thể dẫn đến như là những cái bệnh tim và các cái bệnh khác. So we're saying when you remove the probe, just make sure you do it this way and not that metal touching the bench top, so it will avoid the probe getting stains. Khi mà quý vị rút cái trụ đó ra thì lưu ý cẩn thận là cái nơi chỗ này nó rất là nóng, và nguyên cái nồi, thậm chí cái nóc nó rất là nóng, thì quý vị để ngược lại thì cái trụ này nó không có đụng như cái bàn của mình. Okay, and just for the cleaning quick part, just put about an inch of water there, hot water, and then cover it, and those things that you can see that chicken bits there, it looks like hard to clean, but it's very easy. Just put hot water, leave for 10 minutes, and you just wipe it off using a paper towel. Một cái đặc điểm của những cái nồi này là tại vì cái gà hay là những cái đồ mà khi mình nấu ăn mà nó dính đó, nó không có bị thấu vô cái vật liệu của cái nồi, thì cái phương pháp rửa rất là dễ. Khi mà cái nồi, cái chảo nó còn nóng, mình đổ nước trong đó, đậy cái nắp lại, mình để trong vòng 10 phút thôi, thì mấy cái đồ mà nó dính đó, nó sẽ bung ra, và mình sẽ rửa rất là bình thường. Mình có thể rửa bằng tay hay là mình có thể bỏ vô cái máy rửa chén. Thì mặc dù cái này là điện nha, electric, nhưng mà có thể trầm vô nước 100% luôn, nó không có sao hết trơn. Okay, so also wanna point out that because it's there's oil inside, after 30 minutes it's still hot without the electricity. So if I cook lasagna, it will be hot for 30 minutes without electricity.
Cheryl nói là bởi vì cái chảo này đó nó có một cái lớp dầu ở trong đằng nó dẫn nhiệt á, thì sau khi mình tắt cái lửa đó thì cái độ nóng ở trong cái chảo nó còn giữ tới 30 phút. Thì ví dụ là nếu mà mình đang nướng một cái bánh lasagna hay là mình chiên xào cái món gì đó bún, mình có thể để trong đó, đậy cái nắp lại thì nó sẽ ấm, giữ ấm cho mình cho nửa tiếng đồng hồ. Thì bây giờ Cheryl sẽ lấy cái kéo ra cắt những miếng gà cho mình nè, thấy rất là ngon Cheryl. And also I want to show them that it's cooked to the bone as promised, no blood. Yeah. In the middle. Thì bây giờ cô ta cắt vô thấu qua tới cái phần xương đó, để cho quý vị thấy là nó chín trong đây luôn. Thì cái gà rất là quan trọng khi mà mình nấu nướng, mình cố gắng phải làm cho nó chín, chứ thôi nếu mà nó còn đỏ còn máu thì mình không có nên ăn lúc đó, chứ thôi mình sẽ dễ bị bệnh. Nga. Let's try Cheryl, the chicken. That's got skin on it, Cheryl. Yeah, that's mine. With skin on. Cô thích ăn gà có da ha, Nga sẽ chọn thích ăn gà có xương. I like the one with the bone in it. So you can do this with pork, you can do this with beef, lamb chops. And yeah, you can marinate. You don't need to do like this, but the oil part, definitely you can avoid. But some seasoning is okay. Yum. I can't believe how tasty it is. It is. It's still slightly salty, but it's just really, really nice. And I've had this a few times before. Every single time, I think, you think you're gonna get sick of it, but you don't. Thì Nga nói là chia sẻ với quý vị là cái miếng gà này á, Nga đã ăn rất nhiều lần rồi. Nhưng mà mỗi lần ăn á, làm như mình ăn một cái miếng gà mới. Nó mặn, nó ngon, nó không có nhiều dầu quá, nhưng mà nó cũng có một cái độ béo riêng của nó. Thì nếu mà mình chiên gà đã chiên cách này á, thì nó rất là tốt cho sức khỏe, mà mình không có cần phải giảm xuống nhiều nữa. So if you like this video, and most especially if you know anyone with high cholesterol, high blood pressure, this information might be helpful for them. So it's worth sharing it to them. Nếu quý vị có ai trong gia đình hay là những người bạn của mình á, bị những cái bệnh dính líu với lại cao áp huyết, mỡ lồng máu, bị tai biến mạch máu não, bị béo phì đó, thì tất cả những cái bệnh đó mình có thể giúp họ bằng cách là mình khuyến khích họ nấu ăn mình không có dùng dầu và muối. Thì đây là một cái món có thể chứng minh là đồ ăn rất là ngon khi mình không có dùng nêm nếm nhiều. Okay, that's it for us today, and see you again on our next video. Thank you and bye! Bye bye!